Được không? Được. Thực ra tôi thích. Tôi thích tôi. Nhạc Thiên Linh, mày không được. Không được đâu, Nhạc Thiên Linh. Không được đâu, Nhạc Thiên Linh. Mày không được như vậy. Không được, mày không được cháy nhà hôi của. Tương lai còn dài. Sau này chắc chắn mày còn cơ hội. Sau này chắc chắn mày còn cơ hội. Mấy giờ rồi? 3 giờ chiều rồi ông anh. Trước kia không biết cậu ngủ giỏi như vậy. Ngủ như lợn ấy. Tôi về bằng cách nào vậy? Có phải cậu và Nhạc Thiên Linh có gì với nhau không? Tối qua cậu ấy đưa cậu về đấy. Cậu quên rồi à? Mở cửa. Này, sao cậu lại không đem? Cầm lấy. Gì cơ? Cầm lấy. Này, sao hai người lại đi cùng nhau? Cậu đừng hỏi nữa. Liên quan gì đến cậu? Đón lấy. Nhớ cho cậu ấy uống cái này nhé. Nhớ đấy. Yên tâm đi, được rồi, nhất định phải cho cậu ấy uống. Đừng quên đấy, không thành vấn đề. Đi đi. Cậu chăm sóc cho cậu ấy tốt nhé. Này, uống bao nhiêu thế? Cậu không uống mà. Này, ông anh, mọi người đều về rồi. Chỉ còn hai ta thôi. Cậu mau lên đi. Cậu đừng ngẩn người nữa được không? Sao tôi chẳng nhớ gì thế? Cái này nhường cho anh. Cô lại chịu nhường mà. Bán tài khoản à? Có chuyện gì mà vui vẻ thế? Tâm sự của thiếu nữ xinh đẹp, có nói anh cũng không hiểu. Vui sướng như thế, chẳng lẽ là có tình gì tốt với người kia? Bây giờ tôi cảm thấy mình rất có hy vọng. Cô thân thiết với người kia thế cơ à? Có thể nói như vậy. Tôi hỏi anh nhé, nếu một người thường ngày đối xử với anh rất bình thường, nhưng đến lúc quan trọng lại bảo vệ cho anh nói xem, có phải người đó có ý với anh không? Nguyên tắc làm người cơ bản nhất mà thôi. Có khi đến một chú chó người ta cũng sẽ bảo vệ. Anh không hiểu, thường ngày cậu ấy khá lạnh nhạt, cũng không thích nói chuyện. Nhưng thôi vậy. Thích thì tỏ tình đi. Cô nói với tôi có ích gì đâu. Tỏ tình. Tỏ tình đi. Nếu không cứ yêu thầm mãi, không có kết quả. Cô cam lòng sao? Đến rồi à? Chỉ là tỏ tình thôi mà, khó thế sao? Cùng lắm thì bị người ta từ chối một cách tàn nhẫn thôi.
Đừng sợ, mất mặt thì mất mặt, không thử thì sao mà biết được. Cùng lắm thì thành kẻ thù muôn đời, không bao giờ liên lạc nữa. Dù sao cũng sắp tốt nghiệp rồi, phải trải nghiệm sự xung động của tuổi trẻ. Đừng để lại tiếc nuối cho bản thân. Không phải chứ? Không dám thật à? Có gì mà không dám. Thanh niên bây giờ chỉ biết mê hoặc quyến rũ, còn tỏ tình, đó là thứ cũ kỹ từ mấy trăm năm trước rồi. Toán cao cấp cũng là thứ cũ kỹ từ mấy trăm năm trước. Cô nắm được chưa? Anh im đi, nhắc đến toán cao cấp làm gì? Tôi sắp tốt nghiệp rồi, thiếu nữ xinh đẹp này không rảnh. Chẳng phải mình cũng vậy sao? Còn có mặt mũi nói cô ấy. Tỏ tình. Cứ thật, cậu lại bảo quậy xoắn đi tỏ tình với người cô ấy yêu thầm. Này, cậu nghĩ thế nào vậy? Cậu muốn hiến dâng cô ấy à? Tôi làm vậy là dùng phương pháp nghịch đảo. Cậu đừng thấy quậy xoắn chơi game hùng hổ mà lầm. Trong tình yêu, cô ấy nhát lắm. Tôi càng thích cô ấy càng không dám. Trông có vẻ là cổ vũ cô ấy, nhưng thực tế là đang dọa cô ấy. Có lẽ bây giờ cô ấy đã tưởng tượng ra cả trăm cảnh tượng bị từ chối khi tỏ tình rồi. Chỉ cần ngày nào cô ấy còn chưa tỏ tình thì cậu vẫn còn hy vọng. Cố Tầm, cậu trở nên xấu xa vậy từ bao giờ thế? Ngày mai đã tốt nghiệp rồi, nhanh quá đi. Thiên Linh, còn nhớ lúc cậu ấy nhập học vẫn để tóc dài không? Mình nhớ, bây giờ trông xinh hơn rồi nhỉ? Chỉ cần chiếc lá rơi trên đại lộ Chăm làm nên buổi hẹn hò lãng mạn. Đi xem thử đi, không sợ làm hỏng mọi thứ. Có em là có. Sao sắp tốt nghiệp rồi ai cũng tỏ tình thế? Cụ Rích, cậu đang tức gì không được ai tỏ tình à? Mình cần chắc, mình không cần bạn trai. Phạm Phạm, anh thích em lâu lắm rồi. Làm bạn gái anh nhé. Ở bên nhau. Được, em đồng ý. Quậy xoắn, Hobby, thế nào? Cứ để tôi phải mời hai người vào game đi. Không vào, tôi ngủ rồi. Từ bao giờ cô sinh hoạt như người già vậy? Sáng mai là lễ tốt nghiệp của tôi. Quậy xoắn, nghe Hobby Trường nói cô định tỏ tình. Sao rồi? Hobby Trường, không lẽ vẫn chưa đi? Không ngờ vẫn chưa đi. Cô sợ gì thế? Đương nhiên là cô ấy sợ bị từ chối. Anh im đi. Sao còn thẹn quá giận thế? Không lẽ là đã bị từ chối rồi? Người thanh xuân đẹp nhất của chúng ta, thanh xuân vạn thế. Dù sao cũng sắp tốt nghiệp rồi, phải trải nghiệm sự xung động của tuổi trẻ. Đừng để lại tiếc nuối cho bản thân. Đẹp lắm rồi. Tiên nữ xuống trần. Cố Tầm trông thấy chắc chắn sẽ mê mẩn cậu. Thật à? Cậu có thấy trong mình bây giờ có hơi tiều tụy không? Tô, thêm ít son. Son. Bà gì, cậu chuẩn bị tham gia lễ tốt nghiệp chứ không phải lễ thành hôn của cậu. Sao bỗng dưng lại định tỏ tình? Tuổi trẻ mà, phải biết xung động. Không được để lại tiếc nuối cho mình. Không chỉ là tỏ tình thôi mà, cùng lắm thì thất bại thôi. Trước kia không thấy cậu thấu tỏ như vậy. Vậy cậu thử cái này xem. Cái này cũng đẹp. Được. Đánh cho cậu ít má hồng, thoa một ít bên này cho mình. Alo, chị Thiên Linh, em thi đại học xong rồi. Em giờ bố mẹ đang đến chơi nhà chị này. Em có thể chơi game bằng máy tính của chị không? Được, không thành vấn đề. Vậy em có được đăng nhập tài khoản game của chị luôn không? Chị có nhiều skin đẹp quá, được chứ? Đẹp không? Nhưng mà trang của chị khá cao, có thể em sẽ bị ghép với đối thủ khá mạnh. Không sao chứ? Không sao. Em leo ra đôi với cậu bằng cao thủ mà em thích. Chị hiểu rồi, cứ lấy mà chơi. Cảm ơn chị. Cậu cũng thử cái này đi. Mình đẹp quá đi mất.
Nhạc Thiên Linh. Cậu là Nhạc Thiên Linh ư? Cậu và Cố Tầm có phải? Tình địch đến rồi. Đúng đấy. Có phải cậu và Cố Tầm là đồng nghiệp không? Mình định hỏi Cố Tầm thích mẫu người như nào vậy? Mình muốn theo đuổi cậu ấy. Lần này tình địch của cậu xin phết đấy. Đi đi. Rõ ràng là xin phết mà. À, thực ra mình và cậu ấy không thân nhau lắm. Cậu ấy khá lạnh lùng. Thế à? Vậy thì mình chỉ có thể trực tiếp đi tỏ tình với cậu ấy thôi. Tôi rồi. Lỡ như bị cậu ấy tỏ tình trước thì mình phải làm sao? Tỏ tình? Đúng. Mình thực sự rất thích cậu ấy. Mình đang muốn tỏ tình với cậu ấy ngay bây giờ. Khoan đã. Cậu xem là thế này. Tuy mình không thân với cậu ấy lắm, nhưng vẫn hiểu cậu ấy hơn người thường. Cậu ấy thích những cô gái chơi game giỏi. Cậu nghĩ xem, cậu ấy đi làm ở công ty game, đương nhiên sẽ thích những cô gái chơi game giỏi. Dù sao, chỉ cần chơi game giỏi rồi, ăn nói thô lỗ, văn tục viết điên cuồng luôn đều được hết. Vậy à? Hơn nữa, cậu ấy còn thích tính cách thẳng thừng, không câu nệ, đáo để. Tốt nhất là giàu trí tưởng tượng, hài hước cũng được. Lừa người ta như thế sẽ không bị báo ứng chứ. Kệ đi. Sao nam thần lại thích những cô gái như vậy được? Cậu ấy là nam thần mà, đương nhiên sẽ khác người bình thường. Dù sao, mình cũng đã thử mấy lần ở công ty rồi, rất có tác dụng. Ông trời ơi, con nói ngược hết lại. Đừng cho sếp đánh con nhé. Thực sự có tác dụng sao? Đương nhiên rồi. Thực ra tính cách của mình khá là điềm đạm, nhưng cậu ấy không thích kiểu này. Không còn cách nào khác. Mình làm trái lương tâm, khiến bản thân phóng khoáng lên. Cuối cùng cậu ấy đã chú ý tới mình ngay. Nhưng mình phải giải thích trước, mình chỉ vì công việc mới làm như vậy thôi. Mình không hề có tình cảm gì với cậu ấy cả. Ra vậy, mình vẫn nên chuẩn bị sẵn sàng rồi mới tìm cậu ấy thì hơn. Cố lên. Đàn ông đều rất dễ dỗ dành, Cố Tầm cũng không ngoại lệ. Cậu chuẩn bị cho tốt nhé. Chúc cậu tỏ tình thành công. Thì ra cậu ấy vẫn luôn giả vờ. Cảm ơn cậu. Tạm biệt. Mọi người ơi, các em tốt nghiệp rồi. Chúng ta chụp ảnh đi. Được. Cậu xem kiểu tóc này được không? Được. Cảm ơn. Cố Tầm, tôi có thể chụp ảnh với cậu không? Nhìn vào đây. Chụp với tôi đi. Chụp với tôi. Cậu đang làm gì thế? Chắc chắn cậu ấy đang tìm Cố Tầm. Không phải. Vì thế, bên kia kìa, đàn anh, lát nữa anh phải đại diện cho cử nhân xuất sắc lên phát biểu. Tôi đến cài mic cho anh. Xong rồi. Cảm ơn nhé. Sao quậy xoắn lại đang leo răng đôi thế? Leo răng đôi. Cậu xem. Cậu ấy ở kia kìa. Cậu mau đi đi. Anh ta là của cô. Cô định tỏ tình thật à? Cậu ấy ở ngay trước mắt cậu kìa. Cậu phải nắm chắc cơ hội đấy. Cơ hội gì? Nắm chắc cơ hội tỏ tình. Thiên Linh, đúng thế. Đi mau đi. Đi cái gì? 1, 2, 3, đi mau.
Cố Tầm. Cậu có bạn gái chưa? Thực ra tôi vẫn luôn rất thích cậu. Tôi có cơ hội không? Nếu cậu chưa hiểu tôi lắm, vậy chúng ta có thể làm bạn trước. Rồi sau đó tôi không thích cậu. Bây giờ không thích cậu, sau này cũng sẽ không thích cậu. Cậu hoàn toàn không phải kiểu người tôi thích. Nếu anh có thể lại gần là em với trái tim rụng rỡ. Cậu đi đưa ô cho cậu ấy. Chuyện vừa như vậy, tôi đi không ổn đâu. Cậu không dám à? Nói gì thế? Đưa đây. Cố Tầm muốn đưa ô cho cậu. Không cần đâu, cảm ơn. Xin chào, tôi tới nhận việc Cố Tầm của phòng kinh doanh số 9. Tôi không biết ai là Nhạc Thiên Linh,
Tôi chỉ biết cậu là kẻ thất đức đó thôi. À, chúng ta có cần kết bạn nghe chat không? Đây này. Còn có việc gì không? Không. Tôi không thích cậu. Bây giờ không thích cậu, sau này cũng sẽ không thích cậu. Cậu hoàn toàn không phải kiểu người tôi thích. Chuẩn bị chiến đấu. Xông lên. Quẩy xoắn, cô cướp cò rồi. Không phải chứ, quẩy xoắn. Cô ngắm bắn ai thế? Im miệng. Làm gì đấy? Anh cũng muốn chết à? Anh bỏ tôi ra. Anh tránh ra. Kìa, tôi chỉ dứt lựu đạn giúp cô thôi. Cô khóc gì thế? Cô nổ tung bọn tôi rồi này. Sao lại khóc thế? Kìa. Sao thế? Nói gì đi. Tôi làm sao á? Đương nhiên là tôi thất tình rồi. Thất tình rồi, anh có hiểu không? Kìa, cô đi tỏ tình thật đấy à? Không phải chứ, cô là hoa khôi cơ mà. Sao lại thất bại được? Sao tôi biết? Thằng điểu. Thì không sao đâu. Tối nay tụ tập ăn uống, tôi mời. Tôi thất tình mà anh còn mời người khác đi ăn. Anh còn tính người không hả? Kênh nào không có mắt dám bắt nạt quậy xoắn của chúng ta. Tôi phải xách đao tới Giang Thành. Nói hay lắm. Chúng ta là đồng đội giàu sinh ra tử. Ai bắt nạt cô thì mai tôi sẽ đánh hắn tơi bời. Đi đi. Mọi người tới cơ sở Tân Giang của Đại học Đông Ninh, tìm một người tên là Cố Tầm, rồi chém chết hắn cho tôi. Được, tôi biết rồi. Tên Cố Tầm. Đợi chút, tên người vừa nãy là Cố gì đó Tầm. Vậy nên người tôi cần xách đao tới chém là Cố gì đó Tầm. Không thể nào. Làm gì có chuyện trùng hợp thế. Hình như đúng là trùng hợp thế đấy. Cùng tên cùng họ, còn cùng trường. Cô, không phải cô vừa leo rạch đồi với vua đấu súng sao? Ai thế? Tuyết của cô đấy. Chính miệng cô nói giết tôi mà. Vua đấu súng Giang Thành 1. Hai người leo rạch đôi mà. Sáng nay tôi tham gia lễ tốt nghiệp. Đưa nịch cho em mọ. Nó thì tỏ tình thành công rồi. Người lúc sáng không phải cô à? Vậy
Vậy lúc đó lúc đó tôi đang tỏ tình với Cố Tầm. Không đúng. Lúc đó tôi đang bị Cố Tầm từ chối. Trước mặt giảng viên, sinh viên toàn trường. Mọi người bảo cậu ấy đang nghĩ gì thế? Cậu ấy muốn chết. Người mình thích cũng thích mình. Lãng mạn phết đấy. Lãng mạn lẫn trí mạng. Trí mạng? Sao có thể được? Sao trông anh như thể đang chuộc tội vậy? Tôi trúng đạn. Đau. Nhưng mà tôi vẫn mong Cố Tầm. Mua cơm trộn không có tương, ăn mì gói không có dĩa, đi vệ sinh hết nước hết giấy. Game này sao lại có mũi tên ở đâu ra vậy? Tôi thấy trong chuyện này chắc chắn có hiểu lầm gì đó. Có lẽ đó không phải ý của anh ấy đâu. Đúng không nào? Cô nghĩ mà xem. Có thể anh ấy thế sao? Như vậy thì tôi sẽ chọc thủng lốp xe cậu ấy, xé bằng tốt nghiệp của cậu ấy, đập vali của cậu ấy, trước mặt giảng viên, sinh viên toàn trường. Không đúng, game này không có xạ thủ bắn cung mà. Nếu được làm lại lần nữa thì tôi tin chắc chắn anh ấy sẽ không thế đâu. Chắc chắn anh ấy sẽ. Anh ấy, nhất định anh ấy sẽ. Người anh em, cậu sao thế? Tôi đang nghĩ có nên nói thật với cậu ấy không? Cậu muốn nói thật thì thế này. Xin chào, Cố Tầm chính là Hobby Trường. Hobby Trường chính là Cố Tầm. Tôi chính là. Đây chính là hậu quả. Tôi không muốn lừa cậu ấy. Vậy cậu hãy dùng danh tính Hobby Trường để tiếp cận cậu ấy. Đợi cậu ấy hết giận thì từ từ tìm cơ hội. Nhưng nếu để lộ ra ngay tức khắc thì dù là Cố Tầm hay Hobby Trường đều chết chắc. Vậy cậu muốn chết theo cách nào? Chết trong mơ màng. Cậu uống chậm thôi. Cậu nói xem, có phải mình đang tự cảm động cho chính mình không? Không hề. Rõ ràng cậu ấy không thích mình còn liều mạng cố sấn vào. Không, cậu còn làm mình cảm động mà. Thật ư? Đừng khóc nữa. Có phải do mình không tốt? Mình không đủ dịu dàng không? Sao cậu lại nghĩ thế được? Cậu tốt lắm mà. Cậu quá dịu dàng luôn. Ngày nào mình đi làm cũng đã đủ mệt rồi. Buổi sáng mình còn phải bò dậy, mình còn phải trang điểm, mình còn phải trưng diện, mình còn phải dùng thứ dò bỏ mẹo để nói chuyện. Cậu biết ghê tởm cỡ nào không? Sau này cậu không được làm thế nữa. Cậu ấy không thể từ chối mình dịu dàng chút sao? Mình có nợ gì cậu ấy đâu. Thần kinh à. Đúng thế. Sau này bọn mình mặc kệ cậu ấy. Sau này không liên lạc với cậu ấy nữa. Thứ xấu xa Cố Tầm, không có lương tâm. Đừng buồn nữa, Tuyết. Cậu tốt thật. Mình biết cậu tốt nhất mà. Nhìn thấy chưa? Tình yêu mà cố bám víu thì không đáng một xu. Là chính mình mới là quan trọng nhất. Bàn tay sinh ra đã dành để tầm chai bia như cậu thì không thả tim được. Uống. Bạn gì ơi, có thể kết bạn Nadia không? Nào, ngồi đi. Bạn gì này, tôi nói cậu nghe. Kẻ tuổi
thì đừng học bắt chuyện theo người khác, đừng yêu đương. Vô ích thôi. Tôi chỉ muốn kết bạn ra chắc thôi. Không được thì thôi. Tôi còn chưa nói xong mà. Trẻ tuổi thì nên tập trung vào sự nghiệp. Biết sự nghiệp là thế nào không? Biết. Yêu đương có ích gì không? Cậu yêu xong sẽ bị đá, nhưng sự nghiệp thì sẽ không bỏ rơi cậu đâu. À, xin lỗi nhé, cậu ấy uống say rồi. Vậy tôi đi trước đây. Đi gì mà đi? Kết bạn với chắc đúng không? Kết bạn nào. Như hay chúng ta có thể thảo luận về thuyết thành công là thế nào. Cậu biết bước đầu tiên trong thuyết thành công là gì không? Là sự chân thực. Quá đúng luôn. Cậu có tiền đồ đấy. Sự chân thực. Nào, cạn ly. Sự chân thực, cạn ly. Cạn ly. Sự chân thực. Sự chân thực. Cậu bảo tên Cố Tầm kia không thể chân thực chút được sao? Thật sự xin lỗi nhé. Vỏ mỏng nhân nhiều. Ngày lễ có tin nhắn chúc Tết là bình thường. Tôi xem một chút thôi. Sao thế? Lấy rồi. Lấy rồi. Lấy rồi. Lấy gì? Tất nhiên là cổ phiếu anh tôi mua lãi rồi. Quay gì cơ? Tôi biết rồi, là cuộn dây dẫn điện quay rồi. Làm thí nghiệm nghịch lý mà. Tốt quá. Nước sôi rồi, thả sủi cảo thôi. Được. Các bạn lớn, bạn nhỏ ơi, chuẩn bị thôi. Sắp ăn sủi cảo rồi. Bà đừng thả, đưa tôi cầm. Thả vào đi. Xay đều vào. Hôm nay chắc ngon lắm. Năm mới dựng mới. Năm mới may mắn. Liền một phen, xe đạp biến thành xe máy. Cố Tuyết Giao, cuộc sống tốt đẹp sắp đến rồi. Đến rồi đây, sủi cảo đến rồi. Mau lên. Sủi cảo đến rồi. Nào, từ từ thôi, con không vội học. Mà ăn uống thì hàng đầu. Có bị bỏng không? Khách còn chưa ăn kia kìa. Anh uống đi, cẩn thận bị bỏng. Chi qua này, cháu và Minh Địch uống với chú một chén. Sao lại để trẻ con uống rượu được? Ông là người lớn mà không gương mẫu. Không sao, để cháu uống một chút. Được. Ông đấy. Cảm ơn chú. Đừng khách sáo. Rượu này chú để mấy năm rồi. Uống một chút trước đã. Thế này đi, cả nhà cùng nâng ly nhé. Nào. Hôm nay chú đại diện cả nhà. Cảm ơn Chi Hoa. Thời gian qua luôn tận tâm tận lực dạy cho hai đứa nó. Cảm ơn cháu. Cô ăn nói vụng về cũng không biết nói gì. Chúc cháu hôm nay ăn thật vui, thật ngon. Mặc áo cũng ấm. Cạn ly. Cạn ly. Nào ăn thôi. Bố, hôm nay có bỏ tiền xu vào sủi cảo không? Người nào ăn phải xế giàu to. Con đấy. Em con nói rồi, cho tiền xu vào mất vệ sinh. Hôm nay mẹ cho lặt vào. Lặt đâu lọc đó mà. Đúng không? Cái này hay đấy. Hình như cháu ăn được rồi. Hình như con cũng ăn được rồi. Con thì sao? Không được, thì con cũng phải ăn được.
Anh Lận chúc anh năm mới vạn sự như ý, may mắn ngập tràn. Vậy tôi cũng chúc Tuyết Giao học hành tiến bộ, thi đỗ đại học. Mẹ, con bị sặc rồi. Con mau ra nhà vệ sinh đi. Mau đi đi. Không đi con ăn nhiều quá nên hơi đầy bụng. Con xuống dưới nhà cho tiêu. Đi đi. Chính là cái gì mà Anime phân giải tinh bột. Cái gì nhỉ? Được rồi, con đừng nói nữa. Đang ăn cơm mà lại cắn vào lưỡi bây giờ. Con đi đây. Chào cả nhà. Thằng bé ngốc này. Nào, Chi Hoa, nếm thử món cái này đi. Nếm thử xem. Cảm ơn. Nhà thiết kế Cố. Sao em biết anh ở đây? Anh bị người ta chụp lại đây này. Nào, đi thôi. Đi. Em nói này, đừng kéo thầy tôi. Chủ nhiệm, nói thế nào anh cũng phải về nhà cho em. Chi Hoa, sao em lại ở đây? Chúc thầy năm mới vui vẻ. Em ăn Tết nên thư giãn một chút. Trùng hợp quá. Ban nãy có người gửi tin ẩn danh cho thầy, nói là có học sinh trường ta tới quán net này chơi. Sao thầy phó lại ở đây? Sao em biết được? Đúng lúc thầy đang ăn cơm với vợ con gần đây. Em nói em học sinh đó xui xẻo không? Đi, bắt tại trận với thầy. Thầy ơi, làm sao bây giờ? Anh, lát nữa cứ nhìn vào mắt em mà làm. Nhanh trí một chút. Em đi đâu thế? Chuyện thầy nói. Em về trường thuyết trình. Em muốn cân nhắc thêm. Lần trước em từ chối thầy rồi mà. Em muốn tới rồi à? Cái việc ôi nhóc này sao lại lanh chanh thế? Này là tờ rơi à? Nhưng tôi không chơi cái này. Đứng lại. Nhanh chân thật đấy. Sao thầy thấy em quen thế nhỉ? Học sinh trường số 7 đúng không? Dân sao? Không phải. Lại thay đổi rồi. Nói đi. Khối mấy lớp nào? Em tốt nghiệp rồi. Tốt nghiệp rồi. Tốt nghiệp rồi thì không sao. Đúng rồi. Em học trường đại học nào? Học viện Đariton ở Anh. Học viện Đariton. Dân, có trường này à?